việc đem đến những dòng máy công nghệ AI và CNC tại triển lãm này, chúng tôi nhận được rất nhiều sự quan tâm của khách hàng. Đa số các doanh nghiệp đều muốn cải tiến về sản xuất và nâng cao năng suất, ứng dụng những công nghệ mới nhất của 2026. Đại Phúc Vinh CNC sẵn sàng đồng hành cùng mọi doanh nghiệp để triển khai các loại máy móc và khảo sát trực tiếp tại xưởng khách hàng để đem đến giải pháp tốt nhất cho khách hàng.